Máu sạch là một câu chuyện trong phần mở đầu của cuốn sách Tái khám phá Công giáo của Matthew Kelly, một tác giả Úc. Ông đã viết hơn 20 năm trước và được tái bản năm 2010. Đây là một lời tiên tri ứng nghiệm gần như hoàn toàn về dịch bệnh nguy hiểm Corona. Mời các bạn đón nghe. Bạn hãy tưởng tượng điều này. Vào chiều thứ Hai, bạn đang lái xe về. Sau một ngày dài bề bộn với công việc, bạn bật radio và thấy có một bản tin ngắn về một ngôi làng nhỏ ở Ấn Độ có mấy người chết đột ngột một cách kỳ lạ do một bệnh cúm vốn chưa bao giờ được biết tới. Nó không phải là bệnh cúm thông thường và 4 người đã tử vong. Vì thế, các trung tâm kiểm soát dịch bệnh đang gửi các bác sĩ đến Ấn Độ để điều tra. Bạn không bận tâm mấy về chuyện ấy, ngày nào mà chả có người chết cơ chứ. Thế nhưng, Chủ nhật sau, trên đường bạn đi lễ về, và lại nghe một bản tin khác trên sóng phát thanh, người ta nói rằng không chỉ có 4 người chết đâu, mà 30.000 người tại vùng ấy đã chết rồi. Nhiều làng mạc đã sạch bóng người. Các chuyên gia xác nhận rằng loại cúm này là một thứ bệnh cúm gây thương tổn chưa từng thấy trước đây. Thế rồi vào sáng thứ Hai, khi bạn thức dậy, câu chuyện đã trở thành một câu chuyện thời sự hàng đầu. Căn bệnh ấy đang lan rất nhanh và rất rộng. Nó không chỉ tấn công Ấn Độ, giờ đây nó đã tràn tới Pakistan, Afghanistan, Iran, Iraq và cả vùng Bắc Phi nữa. Tuy nhiên, dường như nó vẫn còn rất xa bạn. Bạn chưa biết đến nó, nhưng bạn đang nghe chuyện này ở khắp nơi. Giờ đây truyền thông đã gọi nó là bệnh cúm bí ẩn. Tổng thống ra thông cáo rằng ông và gia đình ông đang cầu nguyện cho các nạn nhân và gia quyến của những người đã chết vì dịch bệnh, và ông hy vọng tình hình sớm được cải thiện. Nhưng mọi người đều băn khoăn, không biết phải đối phó với nó như thế nào. Lúc này, Tổng thống Pháp đưa ra một thông báo làm chấn động cả châu Âu. Ông đóng cửa các biên giới của nước Pháp, không ai có thể nhập cảnh vào nước Pháp nữa. Vì thế, buổi tối trước giờ ngủ, bạn xem qua tin tức trên kênh CNN, bạn rùng mình khi thấy một nữ thông tin viên khóc thổn thức. Cô nói tiếng Pháp và được dịch sang tiếng Anh. Một người đàn ông trong bệnh viện ở Paris đang hấp hối vì chứng bệnh cúm bí ẩn ấy. Vậy là nó đã có mặt ở châu Âu rồi. Cơn hốt hoảng bùng nổ. Tất cả những gì người ta có thể nói với bạn đó là sau một thời gian ủ bệnh 1 tuần, bạn mới bị phát bệnh, và sau 4 ngày phát các triệu chứng kỳ lạ thì bạn chết. Anh Quốc đóng cửa biên giới, nhưng đã quá muộn. Cơn dịch bệnh này đã bùng nổ ở Southampton, Liverpool và London. Và vào sáng thứ Ba, Tổng thống Mỹ ra thông cáo sau: để bảo vệ an ninh quốc gia, tất cả các chuyến bay đến và đi từ Mỹ đều phải bị hủy bỏ. Tôi rất lấy làm tiếc và xin chia buồn cùng những ai có người thân còn ở nước ngoài. Họ không thể trở về nhà cho đến khi chúng ta tìm ra thuốc chữa trị chứng bệnh khủng khiếp này. Trong 4 ngày, cả nước Mỹ chìm trong nỗi sợ hãi khó tả. Người ta hỏi nhau điều gì sẽ xảy ra nếu như cơn dịch tràn tới đất nước này. Các nhà giảng thuyết trên truyền hình bảo rằng đó là đòn trừng phạt của Thượng Đế. Sau đó, vào tối thứ Ba, bạn đang tham dự lớp thánh kinh ở giáo xứ, thì một người hớt hải từ bãi đậu xe chạy vào, la lên: nè, mở radio lên mà nghe kìa. Một cái radio nhỏ được ai đó lôi ra và mở lên. Mọi người xúm lại nghe. 2 phụ nữ đang hấp hối tại bệnh viện ở thành phố New York vì bệnh cúm bí ẩn. Vậy là nó đã có mặt ở Mỹ rồi. Cơn dịch bệnh lan nhanh từng giờ trên khắp đất nước. Người ta làm quần quật ngày đêm cố gắng tìm ra thứ thuốc kháng độc, nhưng vô vọng. Bệnh dịch đã bùng phát ở Cali, Oregon, Arizona, Florida và Massachusetts. Dường như nó đang tràn vào qua các ngã đường biên giới. Rồi đột nhiên có tin, điều bí ẩn đã được giải mã. Các liệu pháp đã được tìm thấy, người ta có thể làm ra một loại vaccine. Nhưng trước hết phải có máu của một ai đó thật tinh sạch, máu của một người chưa từng bị bệnh. Thế là mọi người được yêu cầu phải đi làm một điều duy nhất, đó là đi đến bệnh viện gần nhất để được xét nghiệm máu. Khi nghe có tiếng còi báo tại khu vực mình, mỗi người phải nhanh chóng đi tới bệnh viện, phần ai nấy đi, sao cho an toàn. Vào tối thứ Sáu, lúc bạn và gia đình bạn đi tới bệnh viện,
đã có rất đông người xếp hàng. Các y bác sĩ đang hối hả trích máu và dán nhãn. Cuối cùng đến lượt bạn. Bạn được trích máu trước, rồi đến vợ và con bạn. Khi các bác sĩ đã lấy máu, họ nói với bạn: xin vui lòng đợi ở bãi đậu xe để chờ gọi tên nhé. Bạn đứng đó cùng với gia đình và những người thân quen, thấp thỏm chờ đợi, sợ hãi và hoang mang. Bạn tự hỏi, điều gì đang xảy ra vậy nhỉ? Sắp tận thế rồi sao? Sao lại xảy ra sự thể này nhỉ? Đợi mãi nhưng dường như chẳng có ai gọi tên mình cả. Các bác sĩ thì cứ chăm chỉ lấy máu. Nhưng rồi đột nhiên một chàng trai từ bệnh viện chạy ra, thét inh ỏi. Anh ta kêu lớn tiếng một cái tên của ai đó, trong khi vẫy vẫy một tập hồ sơ trên tay. Tiên bạn không nghe rõ anh ta nói gì thế nhỉ? Có người hỏi. Chàng trai lại gọi lớn tiếng cái tên ấy một lần nữa. Anh ta cùng một nhóm nhân viên y tế đang chạy về phía bạn, nhưng bạn vẫn chưa nghe rõ anh ta nói gì. Bỗng con trai bạn kéo áo bạn và nói: bố ơi, là tên con, họ đang gọi tên con đó. Bạn chưa kịp định thần thì người ta đã vồ lấy con trai của bạn và lôi đi. Bạn vừa chạy theo vừa kêu lên: khoan đã nào, nó là con trai của tôi. Họ trả lời: không có gì đâu. Chúng tôi nghĩ cậu bé có đúng loại máu mà chúng tôi đang cần. Chúng tôi chỉ muốn kiểm tra một lần nữa để đảm bảo chắc chắn rằng cậu bé không có bệnh. 5 phút căng thẳng trôi qua, các bác sĩ và y tá chạy ra rất đông, la lối om sòm và ôm chầm lấy nhau. Một số khác thì cười ầm ĩ. Sau một tuần lễ, đây là lần đầu tiên bạn mới lại nghe thấy tiếng cười. Một bác sĩ đứng tuổi tiến về phía vợ chồng bạn và nói: cảm ơn ông bà, máu của con trai ông bà thật hoàn hảo. Cậu bé không có bệnh, máu hoàn toàn tinh sạch và chúng ta có thể dùng để bào chế vaccine. Tin này lan ra rất nhanh trong bãi đậu xe. Người ta gào thét vang trời, kẻ thì cười, kẻ thì khóc, người khác thì cầu nguyện. Bạn có thể nghe đám đông vỡ òa cảm xúc. Trong khi đó, vị bác sĩ kéo vợ chồng bạn ra và nói nhỏ: tôi có điều này cần thưa với ông bà. Chúng tôi không ngờ rằng người hiến máu lại là một đứa trẻ vị thành niên. Vì thế chúng tôi cần ông bà ký vào bản cam kết. Vị bác sĩ đưa ra một tờ giấy và bạn mau mắn chuẩn bị ký. Thế nhưng mắt bạn bắt gặp một điều gì đó không ổn. Chỗ ghi lượng máu được lấy vẫn còn bỏ trống. Sẽ lấy bao nhiêu máu? Bạn hỏi. Ngay lúc ấy, nụ cười trên khuôn mặt vị bác sĩ nhòa dần và vụt tắt. Ông nói: chúng tôi đã không tiên liệu được rằng người có máu sạch là một đứa trẻ. Thật không ngờ là vậy. Bạn lại hỏi: thế sẽ lấy bao nhiêu máu? Vị bác sĩ nhìn tránh đi và nói giọng run run: chúng tôi cần tất cả số máu của cậu ấy. Sao mà thế được? Cần tất cả nghĩa là gì? Nó là con trai duy nhất của tôi. Vị bác sĩ đặt tay trên vai bạn, ghé sát và nhìn thẳng vào mắt bạn. Thưa ông bà, đây là chuyện sống còn của cả thế giới, của cả thế giới này. Xin ông bà hiểu cho. Ông bà hãy ký vào đây. Chúng ta cần phải tiến hành khẩn trương. Nhưng quý vị không thể truyền máu bù đắp lại cho thằng bé sao? Bạn cố nài nỉ. Nếu mà chúng tôi có máu sạch, chúng tôi sẽ làm vậy, nhưng chúng tôi không có. Xin ông bà vui lòng ký vào đây. Chúng tôi thành thật xin lỗi. Bạn lặng lẽ ký vào tờ giấy vì bạn biết rằng đó là việc duy nhất bạn phải làm giờ này. Rồi vị bác sĩ nói với bạn: ông bà muốn gặp riêng cháu bé một lát không? Trước khi chúng tôi tiến hành công việc. Bạn sẽ làm gì đây? Bạn có đủ sức bước vào căn phòng của bệnh viện, nơi mà đứa con trai duy nhất của bạn đang ngồi đó và kêu lên: bố ơi, mẹ ơi, chuyện gì đang xảy ra vậy? Và bạn có đủ dũng khí để nói với con trai bạn rằng bạn rất yêu nó không? Các bác sĩ và y tá xuất hiện trở lại và nói: thật lấy làm tiếc, chúng tôi phải bắt đầu ngay bây giờ. Mọi người trên khắp thế giới đang chết. Xin mời ông bà ra khỏi đây cho. Liệu bạn có rời khỏi được căn phòng trong khi tiếng con mình kêu: bố ơi, mẹ ơi, sao thế này? Bố mẹ đi đâu vậy? Sao bố mẹ lại rời xa con? Sao bố mẹ lại bỏ con? Tuần sau đó, người ta tổ chức một buổi lễ tôn vinh con trai bạn vì sự đóng góp phi thường của cậu cho nhân loại. Nhưng một số người ngù gà ngù gật trong buổi lễ, một số khác chẳng thèm đếm xỉa đến việc tham dự buổi lễ vì họ có những việc tốt hơn để làm. Một số khác đến với một thái độ thờ ơ, giả tạo. Trong khi số khác còn lại thì càm ràm: buổi lễ thật tẻ nhạt,
Liệu bạn có muốn đứng phắt dậy và thét vào tai họ: Nè các người có nhận biết điều gì không vậy? Các người có biết rằng sự sống tuyệt vời mà các người đang có, nó đã được đánh đổi bằng cái chết của con tôi không? Con tôi đã chết cho các người được sống. Các người không biết điều đó sao? Có lẽ đó cũng chính là lời mà Thiên Chúa muốn nói với chúng ta hôm nay. Lạy Cha trên trời, nhìn mọi sự từ góc nhìn của Cha, chúng con thấy lòng mình tê tái. Ước gì từ nay chúng con bắt đầu thấu hiểu tình Cha yêu thương chúng con lớn lao dường nào. Các bạn thân mến, câu chuyện về máu sạch luôn nhắc nhở tôi về thánh lễ, nơi tôi được tiếp nhận nguồn ơn cứu độ của Đức Giêsu Kitô, nơi tôi được lãnh nhận mình và máu thánh châu báu của Ngài. Đây cũng chính là máu mà Ngài đã đổ ra trên cây thập giá để cứu chuộc nhân loại. Câu chuyện này còn nhắc nhở tôi về lòng biết ơn và hằng cảm tạ Thiên Chúa Cha đã ban chính con một của Ngài là Đức Giêsu. Chính cái chết và phục sinh của Chúa Con đã mang lại ý nghĩa cho cuộc đời này. Vì nhờ đó mà chúng ta có niềm hy vọng vào sự sống đời sau. Giờ đây cả thế giới đang lo sợ vì dịch bệnh, cả thế giới đang sợ chết. Nhưng với những ai tin và theo Đức Giêsu, chúng ta không có gì phải sợ, vì mạng sống của chúng ta đã được đánh đổi bằng sự chết và sự phục sinh của Đức Giêsu Kitô. Thế nên, cho dù chúng ta chết lúc nào hay cách nào, chết bởi dịch bệnh hay chết già, chết bởi ung thư hay tai nạn, thì chúng ta vẫn không thực sự chết. Với niềm tin này, chúng ta được kêu mời để sống một cuộc sống khác so với số còn lại của thế giới này. Chúng ta cần phải có đức tin, lòng can đảm và sự tín thác tuyệt đối, cho dù bất kỳ điều gì đang xảy ra trên thế giới này.